Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái công thức làm bánh bò bông xốp nè. Bánh bò bông nước cốt dừa rất là đơn giản luôn. Thì các bạn chưa làm có thể xem để biết cách làm nhé. Để bạn nào mà mới xem lần đầu tiên cũng sẽ làm thành công món bánh bò ngon ngay tại nhà thưởng thức. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem video luôn ha. Phần bột là mình có một chén bột gạo 150g. Bên đây là 150g bột mì là một chén luôn. Và 50g bột năng. Bột mì thì mình dùng cái loại bột này, các bạn dùng bột mì đa dụng hoặc là bột số 8 đều được. 120g đường. Muỗng cà phê men khô là 4g đây là men khô làm bánh mì nè. Một muỗng cà phê vung baking powder bột nở ha. Thì cái loại bột nở mà mình dùng là hiệu này, bánh nó sẽ trắng. Thêm chút muối. Và ở đây là 450ml nước cốt dừa nha, nước cốt béo thì nó ngon. Các bạn sẽ cho một chén bột mì 150g, một chén bột gạo 150g, cùng với 50g bột năng là tổng cộng là mình dùng 350g bột. Với nửa chén đường, phần đường có thể giảm tùy ý nha. Bột nở, men khô, tất cả mình cho hết vô luôn, cùng với muối nữa nè. Rồi mình trộn sơ cái để cho ba loại bột nó hòa quyện với nhau trước một cái ha. Cái công thức làm bánh bò bông là nó rất là đơn giản. Các bạn không có cần dùng tay để nhồi bột đâu. Mình cứ cho hết 450ml nước cốt dừa đó chuẩn bị vô. Cái lượng nước cốt dừa và cái lượng bột nó sẽ hơn nhau một chút thôi, đừng có hơn nhiều quá. Bánh bò xốp là bột nó phải sệt sệt, nó đặc thì bánh của mình ra nó mới xốp ngon. Chứ các bạn làm mà nó hơi lỏng quá là bánh ra nó sẽ không có được xốp nha. Ba loại bột mình dùng thì ngoài ra các bạn cũng có thể dùng hoàn toàn từ bột gạo với thêm chút bột năng cũng được nữa, bánh ra vẫn xốp ngon. Nhưng mà có thêm bột mì thì cái độ xốp nó nhiều và mình để nguội nó sẽ không có bị cứng, tùy ý thích Nhưng mà bột mì cái loại mình dùng bánh nó sẽ trắng, còn các bạn dùng bột mì đa dụng hấp ra cái bánh nó sẽ hơi ngà ngà một chút ha, nhưng mà chất lượng bánh vẫn ngon. Bây giờ mình sẽ lọc nó qua cái rây để cho bảo đảm cái phần bột của mình nó tan kỹ Bột nó sệt cho nên là mình khuấy nó cũng không có được tan kỹ lắm đâu. Các bạn cứ lấy hết cái phần bột luôn. Phần bột này nó đã có men cho nên là mình phải lọc lấy hết chứ không có được bỏ nha. Bỏ có thể nó thiếu men. Lọc cho kỹ một chút. Phần bột đã lọc xong thì mình thấy nó sẽ có cái dạng sệt sệt vậy nè. Nó không có lỏng quá đâu mà nó cũng không quá đặc ha. Phải vừa vừa vậy là được. Sẽ đậy kín. Mình sẽ đem phơi nắng từ 1 cho đến 2 tiếng đồng hồ đến khi bột nở gấp đôi. Mình dùng cái khuôn nhôm nha. Khuôn này các bạn quét sơn lớp dầu thì các bạn vào phần mô tả video mình có bán các dụng cụ làm bếp, làm bánh cũng như là đồ gia dụng. Bấm vào đường link sẽ chuyển đến Shopee. Có thể lựa chọn và mua các sản phẩm tùy ý thích nha. Ủng hộ mình. Bây giờ đi hấp cho nó nóng và nước sôi ha. Bột mình ủ 2 tiếng đồng hồ rồi đó. Mình cũng có phơi nắng để cho nó nhanh nở. Bột mà nở gấp đôi lúc ban đầu là các bạn thấy khối bột nó đã được. Còn mà nó chưa nở tới thì các bạn ủ tiếp nha. Nếu mà thời tiết mà nó có lạnh thì cái bột của mình nó cũng lâu nở nữa đó. Khuấy đều lên để loại bỏ những cái bong bóng nhỏ nhỏ. Thì phần bánh mình hấp ra nó sẽ mịn hơn nha. Gót qua bên đây để cho nó dễ nè. Nước trong nồi cũng đã sôi rồi đó. Cái khuôn nó phải nóng. Các bạn gót bột vô thì bánh của mình nó chín, nó không có bị dính khuôn. Đối với khuôn nhôm và khuôn inox, còn cái khuôn silicon thì mình không có cần phải hấp nóng đâu, tại vì nó có cái lớp chống dính. Gót đầy thì cái bánh của mình nó sẽ bung cánh, còn các bạn gót lưng thì nó sẽ mịn cái lớp ở trên mặt nha, nhưng mà nó không bung cánh. Tùy ý thích Mình gót hết, rồi bây giờ sẽ bắt lên trên bếp để hấp. Hấp bánh bò thì các bạn nhớ mình hấp lửa cao nha, trong vòng 15 phút là bánh nó chín. Đủ thời gian là bánh chín rồi, mình tắt bếp luôn ha, rồi cái mở nắp nhẹ ra. Thơm nhất chính là cái mùi nước cốt dừa các bạn. Wow, cái bánh nó láng bóng luôn, bung cánh. Nhìn hấp dẫn quá chừng luôn Làm cũng dễ, không có khó.
Lấy bánh ra thì chờ cho nó nguội mình hãy lấy ra khỏi khuôn nha, bánh nó sẽ không có dính mà bánh nó càng ngon nữa đó. Còn các bạn mà gấp lấy quá là nó sẽ bị dính khuôn, tháo ra cái bánh nó không có được đẹp. Cái bánh nào mà mình gót bột nó cao thì nó nứt ra vậy nè, và nó vung lên nhìn nó bắt mắt hơn. Đây, cái bánh này nó nứt cánh luôn ha, nhìn ngon quá, bột cũng trắng nữa. Còn cái bánh này mình gót bột ít nè nên nó không có nứt. Rồi mình sẽ tháo bánh ra. Bánh nó nguội á, mình tháo dễ lắm, nó tự động nó tróc và cái bánh nó cũng xốp nữa. Đây, nó không có dính khuôn luôn á. Và các bạn mà hấp khuôn á cho nó nóng sẵn á, thì khi mà mình gót bột vô, bột của mình nó cũng dễ nở nữa nha, nó không có bị chai bánh. Bánh bò bông thì quan trọng nhất chính là cái khâu mà các bạn trộn bột cho kỹ, hấp lửa cao là bánh nó sẽ nứt và nhớ là mình ủ bột phải tới nha. Còn nếu mà ủ bột chưa có tới á, mà các bạn đem đi hấp á, là bánh nó cũng dễ chai nữa đó. Mình sẽ tháo ra hết một lần luôn. Bánh này thì mình ăn trong ngày là mình tháo ra, còn nếu mà các bạn để qua ngày hôm sau thì cứ để yên ở trong khuôn nha. Qua ngày hôm sau hả tháo ra thì bánh nó sẽ mềm ngon, nó không có bị cứng và không có bị khô cái lớp mặt, cũng như là khi mà mình bóc vào nó không có bị hôi cái bánh nữa đó. Đây, cái bánh xốp, cầm lên nó nhẹ, nó không có bị nặng tay và thơm mùi nước cốt dừa nè. Mình làm bằng men ngọt nhưng mà nó thơm lắm các bạn, nó không có bị nồng mùi men đâu, nó thơm giống như là cái bánh bò gạo truyền thống vậy đó. Bên trong rất là xốp luôn, bông xốp mềm y như cái bông mút luôn á, từ trên xuống dưới bánh nó xốp chứ nó không bị chai. Ở trên và ở dưới nó đều nhẹ như nhau luôn. Bánh bò xốp á, quan trọng nhất chính là bột và cái lượng nước phải đầy đủ. Còn bánh bò rễ tre thì các bạn quan trọng nhất chính là cái bước mà mình nhồi thật là kỹ thì bánh nó mới có rễ tre. Bánh này cái lượng đường và lượng nước cốt dừa mình làm vậy là nó cũng vừa ăn luôn. Nó béo, ngọt, đậm đà, thơm nè. Bánh bò không thể thiếu chính là cái độ béo từ nước cốt dừa. Nếu mà các bạn làm nước cốt dừa không béo là bánh nó không ngon. Và bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Nếu chưa đăng ký thì bấm đăng ký ủng hộ Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2. Mua thêm các sản phẩm thì mời các bạn bấm vào đường link ở trong phần mô tả video nha. Chuyển qua Shopee để lựa chọn và mua các sản phẩm tùy ý thích nha. Ủng hộ mình. Cảm ơn các bạn. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.